Xin kính chào quý vị và các bạn. Hitler luôn giữ bí mật gia thế và cuộc sống của mình trước khi tham gia chính trị. Ông nói các đối thủ chính trị của mình vào năm 1930 rằng, các vị không được biết tôi từ đâu đến, và xuất xứ từ gia đình nào. Vào năm 1938, ngay sau khi sáp nhập Áo vào Đức, chính Hitler đã ra lệnh tản cư và sau đó san bằng các ngôi làng Dollersheim và Scholz, là hương quán của ông bà cũng như bố mẹ ông nằm tại Wattwerthel, khu vực phía tây bắc của tiểu bang Hạ Áo, để xây một doanh trại đào tạo lính Allenstein. Theo những nhà viết tiểu sử Hitler, nguyên nhân có thể là những bí ẩn của khả năng loạn luân trong gốc gác của ông. Tự truyện Cuộc tranh đấu của tôi của Adolf Hitler được nhiều học giả đánh giá là một nguồn thông tin không tin cậy về cuộc đời của ông, vì nó mang nhiều bịa đặt và nhiều nhận định thổi phồng. Adolf Hitler sinh ngày 20 tháng 4 năm 1889 tại Pommer, một quán trọ ở Ranshofen, một ngôi làng thuộc đế quốc Áo Hung. Ông là người con thứ tư trong 6 người con của Alois Hitler, một viên chức hải quan, với bà Clara Hitler là vợ thứ 3 gốc Áo, và cũng là cháu gái cột chèo hệ thứ 2 với chồng. Trong các anh chị em của mình, 3 người gồm Gustav, Ida và Otto đã chết khi sơ sinh, chỉ Adolf Hitler và em gái Paula Hitler là sống đến tuổi thành niên. Cha của Adolf Hitler là con trai ngoài giá thú giữa một cô gái nhà nông và ông Johann Georg Hiller, người không bao giờ công nhận đứa con này. Một thời gian dài sau khi cha mẹ mất, vào năm 1876, khi được 40 tuổi, Alois đổi họ thành Hitler. Alois Hitler còn có một con trai ngoài giá thú, và một con gái từ đời vợ thứ 2. Năm Adolf Hitler lên 3 tuổi, gia đình chuyển tới Passau thuộc Đức. Trong tự truyện Cuộc tranh đấu của tôi, Adolf Hitler miêu tả cha mình là một người chuyên quyền và nóng tính, nhưng thực tế, không có một bằng chứng nào cho thấy Alois Hitler giáo dục con mình nghiêm khắc hơn so với mặt bằng xã hội lúc đó. Nhiều tài liệu cho rằng, Hitler không biết ai là ông nội của mình. Đây là một vấn đề nguy hiểm, có thể đe dọa vị trí chính trị của Hitler, một chính trị gia ngày càng được nhiều người biết đến nhờ các tuyên truyền ý thức hệ chủng tộc từ những năm 1920 của ông. Các đối thủ chính trị lúc đó đã cố tìm cách chứng minh rằng, người lãnh đạo tối cao của Đảng Quốc xã, Adolf Hitler, chính là người gốc gác Do Thái. Theo những kết quả nghiên cứu hiện nay, việc này khó có thể là sự thật, và những lời đồn đại này chưa từng được chứng minh rõ ràng. Nhưng đối với Hitler, các vấn đề này rất có thể là nguyên nhân bắt ông ra sức che giấu lý lịch của mình. Gia đình Hitler có gốc từ vùng Wattwerthel, thuộc Hạ Áo, nằm cạnh biên giới với Tiệp Khắc. Nguồn gốc của dòng họ Hitler không rõ ràng. Trong thế kỷ 19 cách viết họ này còn nhập nhằng giữa Hitler và Hitler. Năm 1906, khi vừa lên 17 tuổi, với một khoản tiền do mẹ và những người thân khác cung cấp, Hitler đến sống ở thủ đô Viên của nước Áo, để dò hỏi việc theo học tại Viện Hàn Lâm Nghệ thuật, và năm sau dự kỳ thi tuyển sinh với ước vọng trở thành họa sĩ tên tuổi. Nhưng mộng không thành vì bài dự thi không đủ điểm. Hitler cố dự thi lần nữa vào năm sau nhưng vẫn không đạt. Trong lúc ấy, bà mẹ đang hấp hối vì chứng ung thư. Trong 3 năm, bà và dòng họ đã cố gắng chu cấp cho người trai trẻ mà không có kết quả. Ngày 21 tháng 12 năm 1908, bà mẹ qua đời. 4 năm kế tiếp, từ năm 1909 đến 1913, là giai đoạn khốn khó cùng cực đối với Hitler. Ông không thiết tha việc học nghề chuyên môn hoặc nhận bất kỳ việc làm thường xuyên nào. Thay vào đó, ông nhận công việc lặt vặt như quét tuyết, di chuyển hành lý ở ga tàu hỏa, đôi lúc làm công nhân xây dựng trong vài ngày. Tháng 11 năm 1909, không đầy một năm sau khi đến thành Viên, ông phải rời bỏ căn hộ có nội thất đầy đủ để chuyển sang sống 4 năm kế tiếp trong một phòng trọ rẻ tiền lụp xụp và phải ăn các suất ăn từ thiện cho qua cơn đói. Từ việc đọc sách, Hitler đã tiếp nhận những ý tưởng và những suy nghĩ thiên kiến kỳ dị. Những ý tưởng ấy tạo thành một phần nền tảng cho đế chế thứ 3, còn gọi là Đức Quốc xã mà Hitler sắp gây dựng. Dù không trực tiếp can dự vào chính trị, Hitler theo dõi sát sao hoạt động của 3 đảng phái chính ở Áo. Việc này đã nảy sinh đầu óc sắc sảo giúp Hitler nhìn rõ mặt mạnh và mặt yếu của những phong trào chính trị đương thời. Theo thời gian, Hitler trở thành một chính trị gia bậc thầy của nước Đức. Ông nghiên cứu những hoạt động của Đảng Dân Chủ Xã hội Áo,
rồi đi đến 3 kết luận giải thích tại sao đảng này đã thành công. Họ biết tạo ra phong trào quần chúng, nếu thiếu nó đảng sẽ không có thực quyền. Họ đã lĩnh hội được nghệ thuật tuyên truyền trong quần chúng, họ hiểu được giá trị của phương pháp khủng bố tâm linh và thể chất. Ông bắt đầu luyện khả năng hùng biện với những người cùng khu trọ, ở bếp ăn từ thiện hoặc các góc phố. Nó trở thành một kỹ năng đáng sợ hơn bất kỳ kỹ năng nào trong giai đoạn giữa hai trận thế chiến, góp phần lớn vào thành công đáng kinh ngạc của Hitler. Sau này khi kể lại, ông khẳng định không để ý gì đến người Do Thái lúc ở Linz. Nhưng theo một người bạn thời trẻ của Hitler thì sự thật khác hẳn. Lúc từ Linz đến Viên, Hitler đã mang tư tưởng bài Do Thái. Mùa xuân 1913, Hitler vĩnh viễn rời xa thành Viên để đến sống ở nước Đức. Lúc này Hitler được 24 tuổi, và mọi người đều thấy là ông hoàn toàn thất bại trong cuộc đời. Ông đã không thể trở thành một họa sĩ hoặc một nhà kiến trúc. Dưới con mắt của mọi người, ông chẳng là gì mà chỉ là một gã lông bông, không có bạn bè, không gia đình, không công ăn việc làm, không có mái ấm. Tuy nhiên, ông có một thứ, lòng tự tin không gì dập tắt được và một ý thức về sứ mệnh nung nấu trong tim. Sau một thời gian, Hitler trở thành một người theo chủ nghĩa dân tộc Đức cấp tiến. Ông phục vụ trong quân đội đế quốc Đức trong chiến tranh thế giới thứ nhất, từng bị thương do chiến đấu anh dũng nên được nhận 2 tấm huân chương. Thất bại của đế chế Đức làm ông không thể hiểu nổi. Năm 1919, khi 30 tuổi, Hitler đã tham gia vào một nhóm cánh hữu nhỏ ở Munchen. Không lâu sau, nhóm này đổi tên thành Đảng Công nhân Đức Quốc gia xã hội chủ nghĩa, gọi tắt là Nazi. 2 năm sau, Hitler trở thành người lãnh đạo của đảng này. Dưới sự lãnh đạo của Hitler, lực lượng công nhân Đức Quốc gia xã hội chủ nghĩa lớn mạnh rất nhanh. Đảng này đã phát động một đợt chính biến, gọi là đảo chính nhà hàng bia năm 1923. Sau khi thất bại, Hitler bị bắt và bị xét xử, nhưng ngồi tù chưa được 1 năm thì ông được phóng thích. Năm 1928, Đảng Công nhân Đức Quốc gia xã hội chủ nghĩa vẫn chưa đủ mạnh, nhưng do công chúng cực kỳ bất mãn đối với các chính đảng đang tồn tại, nên chính đảng này thừa cơ phát triển lên. Ngày 30 tháng 1 năm 1933, Hitler được bầu làm thủ tướng. Sau khi lên nắm quyền, ông đã đàn áp các phe phản đối và xây dựng một nền thống trị độc tài. Nhiều nhân vật của phe chống đối bị xử tử mà không cần phán xét. Trong vài năm trước chiến tranh thế giới thứ hai, sự thống trị của Hitler đã được đại đa số người Đức ủng hộ nhiệt tình, vì đã giảm bớt thất nghiệp, nền kinh tế được phục hồi và họ tin rằng ông ta sẽ thay đổi vận mệnh nước Đức. Sau đó, Hitler đã đưa nước Đức vào con đường xâm lược, dẫn đến chiến tranh thế giới thứ hai bùng nổ vào tháng 9 năm 1939. Trên thực tế, Hitler không cần dùng vũ lực đã đạt được tham vọng lãnh thổ đầu tiên. Khi đó, Anh và Pháp đang bị khốn đốn bởi các vấn đề kinh tế, một mực xin hòa. Hitler hủy bỏ Hòa ước Versailles, tổ chức chỉnh đốn lại quân đội Đức. Năm 1936, quân Đức chiếm đánh khu vực Rheinland và thiết lập phòng thủ trong 3 tháng. Năm 1938, Hitler dùng vũ lực xâm lược nước Áo. Hai nước Anh và Pháp không có sự can thiệp nào đối với hành động đó của Hitler. Thậm chí khi ông chỉ đạo quân đội tiến hành thôn tính khu vực phòng thủ trọng điểm của Tiệp Khắc vào tháng 9 năm 1938, Anh và Pháp cũng ngầm thừa nhận. Thời kỳ đỉnh cao của Hitler là năm 1940. Quân đội Đức đánh chiếm Đan Mạch và Na Uy vào tháng 4, tháng 5 đánh chiếm Hà Lan, Bỉ và Luxembourg. Đến tháng 6 thì Pháp đầu hàng. Giữa năm 1941, Hitler tự ý bãi bỏ điều ước không xâm phạm Liên Xô, bắt đầu tấn công và chiếm được một vùng rộng lớn, nhưng không tiêu diệt được quân đội của họ. Theo tác giả Panfilov, giáo viên lịch sử Liên Xô của trường Moscow đã từng tham gia cuộc chiến tranh thế giới thứ hai. Trước khi quyết định xâm lược Liên bang Xô Viết, Hitler đã viết một bức thư cho trùm phát xít Ý là Benito Mussolini, qua đó cho rằng quyết định tấn công Liên bang Xô Viết là quyết định khó khăn nhất trong cuộc đời ông, vì Liên Xô là một quốc gia khổng lồ. Năm 1941, khi tấn công Liên Xô theo kế hoạch của chiến dịch Barbarossa, kể cả nếu Hitler đồng ý với các tướng lĩnh dưới quyền tấn công thẳng đến Moscow thì cũng không nhanh chóng đánh gục được Liên Xô, vì ban lãnh đạo Liên Xô lúc đó sẽ nhanh chóng sơ tán về miền đông dãy Ural, tiếp tục chỉ đạo cuộc kháng chiến chống quân Đức.
Sai lầm dẫn tới thất bại của Hitler khi tấn công Liên Xô là quá tự cao, coi thường đồng minh Nhật Bản. Vì vậy, Nhật đã không đưa quân đến hiệp đồng với Đức để tấn công phía đông Liên Xô, mà dồn quân xuống phía nam chiếm vùng Đông Á, để mặc một mình Hitler cố gắng xâm chiếm đất nước Liên Xô rộng lớn. Những nhà tình báo vĩ đại đã nắm được ý đồ đơn phương chiến tranh của Hitler, giúp cho ban lãnh đạo Liên Xô có những phương án thích ứng để đối phó. Cuối năm 1942, Hitler đã thất bại trong chiến dịch ở Ai Cập và Stalingrad. Đây là bước ngoặt của Đại chiến thế giới lần thứ hai. Lực lượng quân đội Đức bắt đầu suy yếu. Mặc dù thất bại là không tránh khỏi nhưng Hitler kiên quyết không đầu hàng. Sau trận đánh tại Stalingrad, Hitler hạ lệnh cho làm lễ quốc tang 4 ngày, nhưng sau đó ông còn kéo dài cuộc chiến hơn 2 năm nữa. Ngày 30 tháng 4 năm 1945, quân Liên Xô đánh vào Berlin. Một số tài liệu cho rằng Hitler đã tự tử ở bom ke của mình. Quân đội Đức Quốc xã và Nhật Bản đều tuyên bố đầu hàng, Thế chiến thứ hai kết thúc. Lịch sử đã phán xét cuộc đời Hitler, nhưng trong quan điểm của người Đức vẫn có nhiều tranh cãi về việc ông đã biến Đức trở thành một nước hùng cường với lòng tự tôn dân tộc mãnh liệt, hay đã khiến quốc gia này đi đến bờ vực của sự thất bại. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.